Chào mừng quý vị và các bạn đã đến với chương trình Chat với mẹ bỉm sữa. Và ngày hôm nay có sự xuất hiện của hai cây nấm với mái tóc bum bê vô cùng là đáng yêu. Đó chính là tôi, Thanh Trần, và thạc sĩ tâm lý Tô Nhi A. Xin chào Thanh Trần, nhìn rất là bum bi ha. Dạ, rồi chúng ta hãy đến với khách mời của chúng ta ngày hôm nay. Xin mời. Chào chị. Dạ em xin chào chị Tô Nhi A và chị Thanh Trần. Dạ. Em tên là Châu Nguyễn Hạ Uyên. Hiện tại thì em 31 tuổi. Em hiện tại là có hai bé. Bé gái thì được 4 tuổi và bé trai được 2 tuổi. Cái sự tổn thương nó y chang. Người ta hai đứa con Thôi đi, mà thôi người ta đi. giống như một người Cái người câu con. này á là bao nhiêu lần lên sóng em đều nói với chị đó Thanh Trần, là cứ người ta hai đứa con. Rồi em quay qua em nhìn chị, em có thể tập trung vào khách mời của em không? Thật ra em cũng xin báo cho chị biết một tin là em cũng sẽ có 2 đứa con đó chị. Thôi tập trung vô khách mời đi, khách mời vô Uyên đi ha. Dạ. Xin mời chị kể về hành trình khi mà nhận biết mình có thai như thế nào. Khi mà biết tin mà em mang thai đó thì thực ra là đó là em chưa cưới. Thật sự là em lớn nên có hiểu biết và em lúc nào cũng có kế hoạch hết. Vì vậy em không nghĩ là mình sẽ bị mang thai, sẽ bị dính bầu. Và thậm chí em còn mua thuốc nhức đầu để mà mình uống. Tại mình nghĩ lúc đó mình cảm cúm thông thường đồ đó đúng không? Mà mình lúc đó là em chỉ uống một viên Panadol thôi, một viên nhức đầu thôi. Nhưng mà em cảm thấy là cái nhức đầu này em cảm giác được là nó rất là kỳ lạ chứ không phải là bệnh cảm hay là nó không giống như những cơn nhức đầu của mười mấy 20 năm qua. Thì em mới đi mua que về thử. Lúc mà thử que lên 2 vạch đó thì em rất là vui. Wow. Để mà nhớ lại câu hồi nãy chị nói là tại vì em lớn rồi em có hiểu biết cho nên là em phòng tránh thai rồi, xong em nghĩ về mình giống như là mình không có hiểu biết hay gì để xong cái cung dính cung cũng mang bầu trước khi cưới vậy đó. Em cũng tự nhưng mà tới khi phát hiện ra em vẫn rất là vui, em thấy không có gì mà gọi là quê hay gì hết trơn, không thấy sợ đúng không chị? Em mà cả anh bạn đều vui luôn. Sao kêu anh bạn? Còn chị vẫn đang thắc mắc là tại sao các bạn vui thôi. Dạ, tại vì lúc đó là em thật sự là xác định em và anh đến với nhau rồi nên không có cái gì mà lứng cứng cả. Đó là chị mừng quá, cái chị đi báo hết tất cả cho ba mẹ nó biết luôn hả? Em chỉ báo cho một mình anh thôi. Chuyện mang thai đó em vẫn chưa báo cho gia đình em biết. Tại sao? Dạ, tại vì thứ nhất là mình chưa đám cưới. Thứ hai là tâm lý của mình là cha mẹ thì lúc nào cũng chắc chắn là sẽ khó. Gia đình, họ hàng, cậu mợ, hàng xóm, dư luận rất là nhiều. Em không quan tâm tới dư luận nhưng mà em cảm thấy lúc đó nói ra đó thì mẹ em là một người tâm lý cũng yếu, sợ mẹ sẽ buồn rồi cũng sẽ bù lu bù loa lên nhưng mà sẽ không có giải quyết được cái vấn đề gì cả. Nên em với anh âm thầm đi khám, xong bắt xe lửa ra Ninh Bình làm đám cưới. Nhưng mà cái lần đi đám cưới đó ở nhà có biết không hay là một cái đám cưới âm thầm bí mật? Nhà em hoàn toàn không biết. Ủa là sao? Ủa là đám cưới không có bên dòng họ nhà chị hả? Dạ. Dạ mà chị ơi, khoan từ từ em đang thắc mắc ở ngay khúc em mà xử lý kịp không? lúc mà đám cưới á, bên gia đình chồng đứng ra tổ chức cho chị. Dạ đúng nhưng mà ba mẹ chồng chị không nói gì về cái chuyện mà chị không nói với mẹ chị hả? Dạ. Ra ngoài đó thì bố mẹ chồng sắp xếp đám cưới hết, em mới gọi điện thông báo. Mẹ ơi, Ra dự đám cưới, cưới chơi cho vui. dạ mẹ ơi, thì đó là đám cưới. Em thông báo. Thật ra mà lúc đó em đang mang cái tâm lý là giống như là cảm thấy trời có sập cũng có anh đỡ vậy đó. Anh là một người giống như là mình cảm nhận được đây là người đàn ông của mình rồi, nên cảm giác lúc đó rất là vui. Khi em ra nhà chồng á, má chồng rất là tâm lý. Má cũng không có hỏi là có bầu trước, má không, tuyệt nhiên không hề nhắc tới luôn. Thì chắc là má trao đổi với anh và tự má sắp xếp cho em một cái đám cưới. Nói chung là má lo hết. Mà đặc biệt là lúc đó em rất là mệt, tại vì khi mà đi xe lửa 2.000 cây số như vậy ra Ninh Bình á, thì là em đã bị quá mệt đi, ói nhức đầu và thậm chí là ngán, em không ăn được gì. Em đứng lâu, bọn em đi lâu em sẽ bị khó thở. Thì lúc đó em không màng tới đám cưới. Nghĩ tới mệt đúng không chị? Em nghĩ tới em nhưng mà má ra má thủ thỉ, má thọ thẻ, má bảo là sẽ tổ chức đám cưới cho 2 đứa, cho đi chụp hình cưới. Em cũng không đi. Tại vì em rất là mệt. Như gặp những cô gái khác người ta rất là hào hứng để đi, nhưng mà má cứ hỏi là ủa hôm nay 2 đứa chụp hình cưới chưa, hỏi hoài mà chưa thấy em đi. Má phải nói hoài luôn em mới phải đi. Đi theo kiểu đi cho có lệ luôn á chị. Lấy hình cưới rồi về cái má bảo là rước dâu. Em bảo là thôi con mệt lắm, con không rước dâu đâu.
em không ý thức được là cái việc rước dâu nó quan trọng với đối với một cái đám cưới. Nó là một cái nghi lễ cho gia đình của mình. Quý má cứ nói là phải rước dâu, phải như thế này như thế kia. Đó thì lúc đó là đang sắp xếp đám cưới rồi thì em mới gọi cho mẹ em là mẹ ơi vậy mà nãy giờ tôi vẫn thắc mắc cái phản ứng mẹ mà ruột như thế nào, cái phản ứng mà mình nhận điện thoại của con gái ruột á, mẹ ơi Giang đám cưới con nghe á. Trời ơi không, thật sự em nghe nha, là tâm lý của mẹ hơi bị yếu, cho nên là lúc mà có bầu không dám nói, mà dám nói mẹ là tới dự đám cưới đi là không biết tâm lý nó nặng không ta. Tại vì lúc mà mình thông báo là mình không có đối diện trực tiếp với mẹ của mình, mà mình chỉ giao tiếp qua điện thoại thôi, nên cái cảm giác nó không có sợ như là cái lúc mà em ở nhà để mà thông báo cho mẹ. Bạn không sợ nhưng mà mẹ bạn xỉu đó. Đúng nhưng rồi. mà cảm giác không. lúc nhận cuộc gọi thì sao? Mẹ em á là tâm lý yếu theo kiểu là mẹ không có sắp xếp hay là giải quyết được gì cho mình, mà mẹ chỉ là mình chỉ mang tới cái mệt cho mẹ thôi, nên mình mới phải không nói, mình mới phải tự sắp xếp hết. Xong rồi mình cảm thấy ok tốt rồi đó thì em mới gọi báo cho mẹ. Thì lúc đó mẹ im lặng mấy giây đó thì mẹ mới nói là ok có bầu phải không. Mẹ rất là nhỏ nhẹ. Bố mẹ em thì thật sự là hiền, bố mẹ em không có la, nhưng mà mình xảy ra chuyện như vậy thì trong lòng bố mẹ bất cứ phụ huynh nào cũng sẽ là buồn. Đích thân bố mẹ chồng em lại là người an ủi tâm lý cho mẹ em. Lại gọi điện cho nhà em, gọi cho cậu em, gọi cho bố mẹ em. Khi mà mẹ em ra được tới Ninh Bình rồi đó thì thật sự là rất là vui. Rồi bây giờ là quá trình mà khi mà mình bầu bí nó diễn ra như thế nào, thai nghén á chị, có thể tả rõ cái chuyện đó được không? Dạ, em mang thai bé đầu tiên á, em cực kỳ là bị một cảm giác rất là lạ, đó là em rất là thèm ăn đá. Đá, cục đá. Em nhai rớp cục đá vậy đó. Đá trong tủ lạnh hả chị? Dạ. Em đợi chồng em đi làm, xong em mới bỏ đá vô cái ca, em ăn, xong rồi em chế nước lại vô cái khay, mà cái khay á chưa kịp đông đá em lại mở lên em bỏ vô tiếp, ăn liên tục mà em không hiểu lý do vì sao. Tại mình có cảm giác là cơ thể mình nó cứ đòi cái món đó. Dạ. Mà ăn như là một cách là gọi là điên cuồng luôn. Rồi chồng chị có phát hiện ra không? Em giấu chồng đến khi mà cái can nước có lúc nào đổ đầy đá vô, chồng em cũng bảo ủa sao mới đổ đá vô mà sao đá đâu hết rồi em, đá đâu hết rồi em. Chồng em đi tìm nó ủa đá đâu hết rồi. Ảnh nhìn em nói em ăn đó thì ảnh la lúc nào cũng vậy, nên lúc nào hàng ngày ảnh đi làm á là em phải ở nhà em ăn, ban ngày em ăn cho nhiều vào, nhiều thiệt là nhiều vào để bù đến lúc mà chồng về là không thấy nữa. Dạ. Ăn nhiều tới nỗi mà đá không kịp đông là chắc ăn dữ lắm. Thì đúng chị. rồi em, cái tốc độ đá đông nó tại cũng sao phải là lâu. tự nhiên cái lúc đó nó tâm lý mình lại bị như vậy. Mình có thể ra ngoài order một bịch đá bi cỡ khoảng 5.000 về ăn đó chị. Là ăn được từ đây tới sáng luôn đó. Nhưng mà rất là thích cái cảm giác là đá bỏ vô khay xong rồi đông mà lửng. Dạ, rất gọi là áo tráng hết trơn đó đúng không? Không hiểu. Thực ra thì cái này nó cũng sẽ được giải thích dưới góc độ y khoa thôi. Những cái thay đổi trong thời kỳ mà chúng ta thai nghén á, nó sẽ làm thay đổi những cái sở thích ăn uống của mình. Chúng ta sẽ chuyển qua cái ngày đi sinh đó chị. Khi bụng chúng ta đã lớn, khi đã 9 tháng 10 ngày đó chúng ta đi sinh thì có kỷ niệm nó nào có hỗn loạn giống như cái lúc mà mình thai nghén không? Lúc đó là 39 tuần, gần 40 tuần rồi. Trong lúc em khám thai đó thì có một vị bác sĩ đi nhìn xung quanh kiểm tra, và em đang nằm bình thường, đang đo tim thai bình thường, mà vị bác sĩ la lên trời ơi sao cái máy này hả, bị cái gì vậy, sao tim không lên, sao tim em bé đâu, tim em bé đâu không lên. Rồi lúc đó em hoảng quá, em giật mình, em sợ quá. Lúc đó em còn tưởng là nói một người nào đó, không nghĩ là mình. Tại vì trong cái quá trình mang thai là em hoàn toàn cực kỳ rất là khỏe mạnh. Thì vị bác sĩ đó chạy tới chỗ em là cho đi mổ gấp luôn. Em sanh ở bệnh viện thì 5-6 bác sĩ trong một cái ca đó là đều tập trung vào một mình em. Em cảm thấy rất là ghê sợ, và các bác sĩ đứng tức là tự nhiên mình bị áp lực bởi cái sự huy động con người như vậy. Đúng. Mà cứ đứng kế bên em lại bảo là tim không lên vì sao vậy. Giờ bác sĩ la mình hỏi là mình đi khám ở đâu mà lại như vậy, mà sao mình không nhận biết ra này kia. Nhưng mà trong suốt quá trình em khám là hoàn toàn rất là bình thường, không có bị gì hết. Thì lúc đó em khóc, em sợ quá rồi, em run quá, hai cái chân em nó run mà nó đập vào nhau, cực kỳ xấu hổ luôn. Mà gọi hai cái cơ thể không kiểm soát được. Em phải lấy hai cái tay của em chụp hai cái chân em lại để cho đừng run nữa. Sợ chết quá, không chăn chối được.
từ lúc vào tới giờ chỉ được gặp trong cái khoảnh khắc là đẩy cái băng ra vô thang máy thôi, thì ra anh mới nắm tay mình cái, nhưng mà răng lúc đó là đang đập cớp vậy nè. Sợ quá. Quá sợ, quá run luôn, sợ chết quá luôn. Đến bây giờ anh vẫn còn nhắc lại. Bác sĩ mổ xong rồi em nói con tôi đâu, con em có bị bệnh tim không chị? Tại vì lúc đó em không hiểu, em tưởng đâu là bị suy tim, thì khi sanh con mình ra là tim con mình sẽ có vấn đề, mình không biết. Thì lần sinh thứ hai nó có ly kỳ không vậy? Còn thì chết hơn rất là nhiều. Ôi trời. Tại vì lần thứ hai là máu chạy ra ồ ạt luôn. Trong quá trình mang thai đó thì em cũng không hề biết được em mang thai luôn, y như cái tập đầu tiên. Em không uống kỳ ta. Mình luôn luôn bị đánh úp bởi thai. Dạ, tại vì em vẫn có uống thuốc luôn, em vẫn có kế hoạch luôn. Mà cái cảm giác lúc đó là cũng bị nhức đầu, cũng tưởng bệnh, mua thuốc về uống, lại là vẫn uống thuốc nữa. That is school lừa. Dạ. That is school lừa. Nó không hiểu vì sao là mình không biết luôn á. Xong rồi em mới đi bác sĩ, lúc đó là thật sự là em rất là rối loạn. Thì bác sĩ mới trấn an mình, nói là không sao này kia, giải thích cho mình hiểu. Nhưng cái tập 2 là em hoàn toàn kỹ lưỡng hơn gấp 10 lần. Thì đến 39 tuần đến cái ngày đó thì tối em vẫn đi ngủ bình thường. Xong tự nhiên khoảng 3 giờ khuya em đi ra em uống nước, tự nhiên em nghe một cái phọt trong người. Vợ ối. Dạ không phải vợ ối luôn, lúc đó em cũng không biết cái gì. Thì em đi vô phòng vệ sinh, em mở đi toilet ra, trời ơi, máu cứ liên tục. Em sợ quá, em không dám cử động luôn. Lúc đó là em quá sợ mà em không biết kêu ai hết. Em phải gọi điện cho chồng em, tại lúc đó chồng em là đang đi trực đêm. Chồng sợ quá chạy về vào bệnh viện rồi á, thì hai vợ chồng lúc đó là đang gặp cái khó khăn trong công việc, không đủ tiền viện phí để mình đóng tiền vào luôn. Thì là chỉ cấp cứu hay là đúng rồi, vô đợi? em vào cái cửa cấp cứu luôn, tại lúc đó máu chảy rồi, băng vệ sinh cầm bịch đi. Em còn nhớ luôn, 4 giờ rưỡi sáng em ngồi chờ đến 7 giờ sáng, chỉ có hai vợ chồng ở trong bệnh viện thôi. Và gọi điện cho má chồng, thưa với má là như vậy đó. Thì hai vợ chồng nắm tay nhau ngồi cầu trời khấn Phật thôi. Không biết làm sao, đợi ngân hàng mở cửa thì má chồng lại viện trợ vào. Cả 4 người, em với chồng em bên đây ngồi nắm tay nhau khóc. Má chồng với ba chồng thì ngồi bên đó lo lắng và cũng khóc. Sáng hôm đó nhập viện thì đến tối khuya em mới bắt đầu em đau quá, nó đau kinh khủng luôn. Em năn nỉ, em nói bác sĩ ơi, em năn nỉ cho em mổ luôn, em không chờ sinh thường được nữa, em quá đau rồi. Thì đến cái giây phút được mổ em vẫn chưa mổ, lý do là tại chồng em. Lý do Y tá liên lạc với chồng em không được, không ai ký giấy mổ cho em. Y tá mới hỏi em chồng em đâu, em nói là dạ chồng em từ lúc đưa em vào là anh không rời nửa bước, anh vẫn ở bệnh viện. Y tá nói vì sao mà liên lạc không được, đọc loa không thấy, đưa số điện thoại đây. Vậy anh ấy ở đâu? Dạ em đưa số điện thoại cho y tá rồi anh vẫn không bắt máy. Rồi anh ở đâu? Cuối cùng là anh ở đâu? Ngoài. Đến cuối cùng khoảng là 30 phút sau, đọc la một lần nữa, kêu réo một lần nữa, anh mới chạy vào hối hả, tay cầm bỉm cầm đồ tùm lum, tại chỉ có một mình anh thôi. Anh vào, y tá nói ủa anh làm gì ở đâu vậy đó, vợ mổ này ký tên, vợ anh đau quá giờ đang nguy cấp như vậy mà anh đi đâu? Em ngủ quên hành lang. Trời ơi. Nói chung là 2 lần đi sinh là đều có những kỷ niệm dở khóc dở cười. Tại vì lúc đó em cũng thông cảm với là... y tá, nghe y tá cũng mắc cười thôi, tại vì anh quá mệt. Như vậy với cái kiểu mà có thể ngủ ở hành lang và quên luôn tiếng loa, thì bây giờ về mà chăm con mà ban đêm mà con dậy thì có tã sữa đâu kịp thời không? Anh vừa lo cho em vừa lo cho bé, đến khi về nhà thì lại trông thêm cái bé lớn nữa. Còn em thì do lần thứ hai là em mổ xong em bị người em bị giật. Em lúc sao chị coi giật á hả? Em cũng bị đó, em cũng bị á, lúc mà em vô bên phòng hồi sức không biết không, như đó là do cái gì đó thuốc nó tan đó chị, xong rồi cái nó làm cho mình ai cũng giật hết trơn. Em giật em thấy chị kế bên nằm cũng giật, hai người giật giống nhau vậy nè. Tại vì em giật mà em vui vậy luôn á hả Thành? Em nhìn thấy người ta cũng giật cũng như đỡ quá, ai cũng giật với mình đó. Tại vì do tập 1 là em không có, nên em nghe cái gì tiền sản gì đó mình không hiểu. Tiền sản là trước khi sinh đó, thì mình sợ đó là hậu sản. Cái là hậu sản giật là không phải hả chị? Hậu sản quật thì chắc có. Mình sợ quá. Về nhà thì anh làm hết. Còn nếu mà tối anh đi làm thêm, đi trực bù lại thì em lết. Tại vì lần 2 là em không còn khỏe như lần đầu nữa. Ở căn nhà vậy đó em lết. Ví dụ em muốn lấy bình sữa em cũng người không có chân vậy đó. Cà lết chị lại là gì? Em lết vậy em không đau đâu, em đâu có đứng được, em quá đau luôn. Đau lúc mổ. Dạ em quá mệt. Không biết phải làm sao luôn á. Lúc nào cũng phải bắt chồng ở nhà.
Là sao chị? Là lúc đó là mới đẻ xong hay là lâu Lúc đó sau là rồi? đẻ xong là khoảng được 1 tháng rồi, nhưng mà mình vẫn còn bị Chép cũng bị trầm cảm. Mình ở nhà mà con người em là năng động nữa, cứ quanh quẩn trong mấy cái ô gạch ẵm con vậy, em chịu không nổi. Nhưng mà em á, cái tâm lý của em á thì rất là kỳ. Em không có khóc lóc, không có kêu la, em dùng chiêu. Biết được á, anh đi làm về 7 giờ anh đi là 6 giờ em lo em đi trước. Đi đâu? Em không cần biết em đi đâu, em đi uống nước với bạn. Ra khỏi nhà là em được. ra khỏi nhà, em đi trước thì bắt buộc anh phải ở nhà chăm con, để cho anh hiểu cái cảm giác ở nhà chăm con nó là như thế nào. Thế khi em đi như vậy thì chồng em phản ứng như thế nào? Dạ, thực sự mà nói thì chồng em rất là hiền và rất là tự nguyện, thương vợ thương con. Nhưng mà do mình lúc đó mình cũng có vài cái bực tức, trầm cảm tự phát sinh nó tới. Nhiều khi chồng em ở nhà nhưng mà cũng có đôi lúc em buồn bực tự phát sinh ra. Phát sinh ra hành động gì Dạ. với chồng không? Em với chồng mà cãi nhau em không cho ngủ. Không cho ngủ, bắt Dạ. thức nguyên đêm cho Không mình. cho ngủ, 3-4 giờ sáng anh nằm ngủ em lôi đầu dậy, cậy miệng ra nói chuyện cho bằng được, phải giải quyết xong cái câu chuyện này cho xong. Em không cho ngủ, tại vì em đâu có ngủ được đâu, thì sao anh lại ngủ ngon, em tức. Có hành động gì quá đáng nữa không? Dạ, em không cho ngủ thì anh đi ra khỏi nhà. Anh tự bỏ đi hay chị đuổi? Một phần là mình đuổi, một phần là anh tự bỏ đi. Mà cái câu chuyện đó xảy ra Đã bao giờ Uyên nghĩ rằng là anh đi anh không về không? Dạ có. Uyên có lo lắng điều Dạ đó không? có. Tại vì bình thường đó, Tại vì cái gì thì nước nó cũng sẽ tràn ly. dạ hiểu đúng không? rồi, Tại dạ vì đúng thương rồi. nên chiều chuộng Nên quá là trời. có khi nào bạn Dạ. nghĩ rằng ủa anh đi rồi anh không về luôn rồi sao? Ủa quá đáng quá, ta giận sao ta, chết đó, cha rồi giận sao? Rồi sao, lúc đó giận sao sao? Uyên? Đúng rồi. Mà thật ra đó, đuổi là em không phải đuổi, chỉ là em không cho ngủ thôi. Mà bình thường anh đi ra đường thì anh cũng đứng trước nhà cho em thấy. Tự nhiên bữa đó em ra em không thấy nữa. Đó, rồi sao? Em không hề thấy anh đâu á. Em đi khắp vòng chung cư em tìm luôn. 3-4 giờ gặp. sáng, chị tin không? Diễn ra trong vòng 1 tháng, 2 tháng liên tục luôn. Em không hiểu tâm lý bị thay đổi gì nữa. Là em hành anh tới mức mà em chịu nổi, em đi vòng em tìm anh không có, gọi điện không bắt máy luôn chị. Là lúc đó là giống như chị nói á, là em Tự nhiên cái mình giật mình đúng không? Mình quá sợ giật đúng mình không? luôn. Cái xong rồi sợ quá, sợ anh bỏ đi, nói đỡ anh ra bến xe anh ngồi, xong anh đi luôn. Em nghĩ vậy đó. Anh đi về Cơn nhà gió luôn. chồng bỏ đi đã khiến cho Dạ. cô gái thức tỉnh lại Đúng và suy rồi. nghĩ về những hành động của Dạ, mình. nhưng mà có một điều á, có ngày hôm đó thì anh đi về 5-6 giờ sáng, thì anh đi 2-3 giờ đến 5-6 giờ sáng em về. Anh về rồi em vẫn chờ, em không ngủ. Mà cái anh về anh mua đồ sáng cho em, anh mua cho em ly cà phê, anh đưa cho em, giống như chưa có chuyện gì xảy ra. Dạ. Cái giây phút đó em đã thay đổi. Tại vì em nghĩ là anh sẽ tức em đến điên, thậm chí là tát em cũng được. Tại vì em có những cái hành động gọi là hỗn. Em nóng đến mức em đã đặt điện thoại 1 lần và anh đặt điện thoại 1 lần. Từ cái giây phút đặt điện thoại 2 lần, cái giây phút anh đem đồ cho em là em đã thay đổi. Tại vì em nghĩ là tại sao á, anh á đang bị mình như vậy, đáng lẽ anh phải ghét bỏ mình hay là anh bực tức, mà tại sao anh vẫn còn bình tĩnh để mà anh đi mua đồ về cho mình, suy nghĩ tới là nhớ tới là cái này là em thích nè. Anh dùng cái tình yêu để đắp qua cái sự bù giận nó quá lớn, còn mình thì lại dùng cái sự tức giận để đắp nhiều quá qua cái tình yêu. Thì em cũng có thay đổi. Em muốn nhắn riêng cho chồng của em, cảm ơn anh á, là từ trước đến giờ, từ lúc mà quen nhau luôn á, anh làm cho em rất là nhiều chuyện không kể hết được. Và những chuyện nào chuyện nấy đều là một mình anh chịu hết. Và xin lỗi là cũng từ quen nhau tới bây giờ thì em lại hoàn toàn không làm được gì cho anh cả. Đến tận giây phút em ngồi tại đây luôn, em cũng không giúp ích được gì nhiều cho anh. Nhưng mà như anh đã nói á, em đã sinh cho anh được 2 đứa con rồi. Thôi định mệnh nó cho mình gặp nhau rồi, lỡ gặp em rồi thì thôi anh cũng ráng đi, yêu và chiều em nhiều hơn nữa. Cuối cùng rồi thì mọi sự nó đều nằm ở cái chuyện là bạn có chủ động hay không. Thực ra diễn biến câu chuyện thì mỗi người mỗi khác, nhưng nếu như chúng ta thiếu đi sự chủ động thì dù chuyện gì diễn ra với bạn đi chăng nữa nó cũng đều có thể trở nên bi kịch. Khi mà mình chủ động, mình tìm hiểu, mình biết được phương cách và đặc biệt là mình luôn lắng nghe bản thân mình để biết mình cần gì và mình đang có gì, để mình chọn được cái giải pháp tốt nhất, từ cái chuyện mình mang thai cho đến cái chuyện mình cưới xin, cho đến cái chuyện đó là mình vượt qua những cái giai đoạn khó khăn trong việc chăm con nhỏ như thế nào. Thì cái sự chủ động và có chuẩn bị vẫn là quan trọng nhất. Và chị Uyên ơi, thật sự là nãy chị nói là chị chưa làm được gì cho chồng chị, thì em cảm thấy cái chuyện đó không có đúng. Tại vì lúc mà hai vợ chồng mà đang khó khăn là chị cũng là người bên cạnh ảnh, đúng không? Rồi chị cũng đã đẻ cho anh 2 đứa con, và trải qua biết bao nhiêu là đau đớn, tưởng đâu là sẽ phải mất mạng. Lúc đó là rất là sợ, vì không kịp chăn chối. Thì chị đừng bao giờ có suy nghĩ là mình chưa làm gì cho chồng cả, mà phải tự hào lên, bởi vì mình đã là một người mẹ của 2 đứa con rồi. Chúc gia đình của chị Uyên lúc nào cũng luôn là hạnh phúc và vui vẻ chị nhé. Chương trình Trái với mẹ bỉm sữa của chúng ta đến đây đã kết thúc rồi. Chương trình được chiếu vào lúc 15:20 thứ Bảy hàng tuần trên kênh HTV7.
Và nếu như quý vị khán giả quá bận rộn thì hoàn toàn có thể xem lại chương trình ở kênh YouTube MCV Media hoặc cổng thông tin Love TV. Xin chào và hẹn gặp lại. Thật ra lúc đó hoang mang lắm, biết xong rồi giấu hết mọi người luôn. Cái tay em nó bị lạnh hết. Lúc đó là người cứ co giật, đó là dấu hiệu của sốc thuốc. Em cứ nhìn vô con của em, rồi em khóc. Cho con lớn lên trong một cái môi trường mà ba mẹ nó như thế này, thì tư duy nó có tốt hay không? Thì lúc đó em mới quyết định là em phải đi. Chat với mẹ bỉm sữa tập 32 sẽ được phát sóng vào lúc 15:20 thứ Bảy ngày 4 tháng 5 năm 2019 trên kênh HTV7.